body, cơ thể, head, đầu, face, khuôn mặt, hair, tóc, forehead, trán, eye, mắt, ear, tai, nose, mũi, mouth, miệng, lips, môi, teeth, răng, tooth, răng, tongue, lưỡi, cheek, má, chin, cằm, neck, cổ, shoulder, vai, arm, cánh tay, elbow, khuỷu tay, hand, bàn tay, finger, ngón tay, nail, móng tay, chest, ngực, back, lưng, belly, bụng, waist, eo, hip, hông, leg, chân, knee, đầu gối, foot, bàn chân,